stop the tears raining down from my eyes. No, 'cause I feel so stupid for falling for you. Should've listened to my friends when they told me not to. They said you never need one night stand, trip to Candyland if you get.
Cuối cùng đi làm của mình tại sushi. Quá là nhanh đi. Bây giờ mọi người sẽ cho mọi người xem đây là những con ong trong chỉ nha. Con làm cái đi bạn. Còn cái gì đâu làm bà xong rồi. Xong mẹ xong hết rồi, bây giờ mình sẽ quay qua chat đếm tiền. Đếm tiền. Cho cái chat này thì nó là một cái trong những cái chat mà mình được học cuối cùng luôn. Rồi. Mọi người nhá, thì lúc này là tập những mai bữa cùng với channel mình sẽ mô tả lại hướng dẫn cách cuốn handroll. Cách cuốn handroll. Nói chung cái công việc này là công việc gọi là chủ đạo ở đây. Đấy, mọi người sẽ lấy cái dòng biển. Lấy cái gì bỏ vô, lấy cái gì, lấy tu nà cái gì? Không, đầu tiên lấy dòng biển, xong đến cái nút này. Đấy, xong rồi lấy tu nà. Xong rồi lấy khai rồi. Xong rồi cầm ra. Cái ô ấy cặp ăn luôn à? Không ra. Rồi. Đẹp nha. Đẹp. Về thôi. Tiền. Rồi. Bye. Đi tự mà nói đủ máu mà tuổi già. Rồi, đóng cửa cho mọi người. Qua đâu rồi? Qua đây thôi. giờ 45 gieo giờ Việt Nam và đã có thông báo là máy bay đã hạ độ cao rồi nên mình nghĩ là máy bay sẽ đáp đúng giờ.